lòng mà luộc lên ấy, bọn chị bấm tay chị đã biết luôn. Có nghĩa rằng là sờ tay, sờ bộ lòng nào là quất trào lên, mình biết ngay. Chào bạn, mình vừa thấy bạn ăn xong ở đây ấy, thì bạn cho mình hỏi bạn. Vâng, Đi Cây xin chào tất cả quý vị và các bạn nhé. Bây giờ hiện tại là chúng ta đang trên đường đến phố Lò Đúc. Ở chỗ này là phố Nguyễn Cao. Cái khu vực mà chúng ta đang đi ở đây là trước là một cái chợ Nguyễn Cao rất là đông đúc. Tuy nhiên thì khoảng tầm chục năm trở lại đây rồi thì cái khu chợ này đã bị dẹp bỏ và trở thành một con đường sạch đẹp như thế này. Hôm nay thì theo một bạn khán giả có giới thiệu cho mình một quán bún lòng rất là đặc biệt. Lòng thì chúng ta thường là chúng ta liên tưởng đến những món ăn mà nhâm nhi, nhấm nháp đúng không ạ? Thì ở đây chủ quán người ta lại kết hợp cái món lòng với bún để trở thành một bát bún lòng. Bún ở Hà Nội thì quả là không thiếu. Chúng ta có thể kể đến các loại bún như bún ốc, bún đậu, bún thang và rất nhiều loại bún khác. Đối với những người yêu ẩm thực Hà Nội thì những món này quá quen thuộc và gần gũi, nhưng nhắc đến món bún lòng thì chẳng quen chút nào. Sẽ có rất nhiều người trong số chúng ta chưa từng được thưởng thức món ăn này dù chỉ một lần. Đây, quán bún lòng mà chúng ta đến ngày hôm nay nó nằm ở phía đầu kia. Quán này dọn đến đây khoảng tầm hơn 1 năm nay. Bây giờ lần đầu tiên mình cũng đến đây luôn. Bây giờ chúng ta sẽ vào cùng nhau vào quán bún lòng này nhé. Một luộc, một rán, một rượu mơ. Một luộc, một rán, một rượu mơ này. Có hỏi khách có trà gì không? Không. Sơ chín. Sơ chín. 2 cháo. Qua anh vừa ăn. Qua anh ăn. Nó bắt đổi về gấp vậy. Con ơi, một người gọi và gọi từ từ thôi nhá. Tất cả là mấy bún nào? 8 bún. 8 bún. Bây giờ con ơi, 2 bún lòng này đã xong nhá. Còn cái gì nữa nào? Bún bò. Bây giờ là cái gì? Bún bò. 1 bún bò con. Bây giờ là 1 bún bò. Không, thế thì bây giờ đấy con ơi, cha này. Với cả bây giờ đấy là một bún lòng bình thường nhá. Con bê bún đi con ơi. 8 bún đã, cô giả 8 bún đã con ơi. Con ơi, đây giả 8 bún đã, bây giờ 3 này. Bây giờ cô giả 8 bún đã nhá. Đọc từ từ thôi. Cô ơi, nước chấm tăng này cô ơi. Lòng đậm chất. Có các cái quan Nam Trung Quốc. Cốt đầu. Kế hoạch. Đây là con sóng. Tất cả về món về lòng này ai cũng có, nhưng mà riêng về chọn hàng ấy thì mình phải chọn kỹ càng, mà mình phải lựa được những cái ngon nhất. Tràng thì phải trắng ngon nhưng mà phải giòn, mang lại cho khách. Em nhìn thấy này, cái miếng tràng ăn ấy thì phải giòn, và thứ hai ở trong nó không có lõi. Có lõi là hàng thứ nhất là để lâu. Có nghĩa là phía bên trong của cái đúng rồi, cái không, đây là miếng tràng, nhưng mà tràng. Bên trong của miếng tràng này nếu như mà biết chọn ấy là mình phải lấy cái tươi và mình luộc ngay trong ngày. Mình luộc luôn và mình bán ngay cho khách ăn thì khách mới cảm nhận được cái sự giòn và ngon và mới. Còn nếu mà khách ăn mà mình mà để lâu, hoặc là mình chọn lựa cái người ta mua người ta để lâu ấy, thì trong cái miếng tràng này bao giờ luộc lên sẽ có lõi. Cái miếng dải đây em nhìn này, nó phải dày như thế này này, nó phải ngon, nó phải ngọt của thịt,
ngọt của thịt, chứ không thể nào mà cho được cái gì vào. Nhưng mà nếu mà làm ấy, khi bọn chị rửa là bao giờ chị cũng phải ngâm nước muối và rửa sạch sẽ. Thế còn cái gan thì mình lựa cái gan như thế này, trắng ngon mà dẻo, mà luộc làm sao và chế biến ấy thì luộc nó tới thì là nó sẽ trắng ngon. Còn cái lòng thì chị cũng phải chọn rất là nhiều, nhưng mà cái lòng xe điếu đợt này thì nó hơi hiếm hơn. Nhưng mà nhà chị từ xưa rồi, nhà chị cũng là cái nghề lòng mà chị bán rất nhiều lòng, chị bán cả bán buôn cả bán lẻ, cho nên là cái lòng em nhìn đây này, nó cứ phải đặc nhưng mà nó giòn mà nó ngon. Nghĩa là chọn cái lòng nó phải đặc. Mà cách chọn lòng là cũng là một phần, nhưng mà cái cách luộc lòng cũng là một phần nữa. Luộc lòng nhưng mà làm sao cái miếng lòng đấy mình chọn về, nhưng mình luộc lên ấy mà mình chỉ cho muối không để luộc, nhưng mà nó vẫn phải trắng mà giòn mà ngon. Nếu mà em cái mỏng ấy thì em luộc lên thì kiểu gì em cũng không thể nào dày được. Nhưng mà cái món lòng này ấy là món lòng mà luộc lên ấy, bọn chị bấm tay chị đã biết luôn. Có nghĩa rằng là sờ tay, sờ bộ lòng nào là quất trào lên, mình biết ngay lòng nó phải như thế này. Nhưng mà luộc lên là mình phải chọn lựa. Đã chọn nhưng mà phải ngon, mà luộc phải biết cách luộc. Không biết cách luộc ấy, chị thấy rất nhiều nhà về đấy thì là luộc hàng lên, người ta cũng có thi thoảng người ta gặp được cái miếng ngon người ta mua ở chợ, nhưng mà người ta không biết cách luộc ấy, luộc lên nó cũng vẫn dai lắm và không được ngon. Nó phải, có nghĩa là phải đến cái độ vừa tới của nó. Còn cái cổ hũ nhà chị ấy, thì cái nào em xem nó cũng phải dày, luộc nó phải tới mà ngon, dày. Cái nào chị lựa cho hàng cũng phải cổ hũ nó phải dày như thế này và ngon như thế này. Chọn cổ hũ dày đúng không? Đúng rồi, và dày nhưng mà mình phải luộc tới nó mới trắng ngon. Ăn nó mới còn giữ lại được độ ngọt, chứ nếu mà mình luộc khô quá hay là kỹ quá hay lon quá ấy, thì là khách ăn sẽ một là sẽ dai, hai là sẽ không được độ giòn của giữ lại được cái độ giòn của người ta. Còn cuống họng thì mình cũng phải làm nó này trắng lõn là sạch sẽ nha. Cái cách chọn lựa hàng là phải kỹ lắm em ạ. Chứ chị không cho một ai chọn lựa hàng hết. Mẹ chồng chị bán được hơn 30 năm rồi. Còn chị thì bán 23, 24 năm rồi. Thế ở đây là nhà mình bán mở cửa, thời gian mở như nào chị? Chị mở cửa 9 giờ chị mới mở cửa. Cho đến 11 giờ khuya. Thế là ở đây là mình có bán những cái món gì dành cho khách hay chị? Con ơi cháo này. Chị bán lòng, bán cháo, bán bún. Vâng. Nói chung đủ món em ạ, nhưng mà cái chuyên của nhà chị là chỉ chuyên về lòng ấy. Lòng là chuyên nhất. Cả bún lòng nữa, cả lòng không nữa. Món nào là người ta thường gọi nhất? Món người ta thường gọi nhất thì em ạ, thì là người ta hay gọi bún lòng và lòng luộc, lòng rán. Và thêm cái món người ta ăn nhiều nhất thì là chị thấy thì là lòng rán và lòng luộc và bún lòng. Bởi vì là món yêu thích nhất người ta bây giờ, người ta đang ăn bún lòng rất nhiều em ạ. Bởi vì món bún lòng nó có cái khác và cái riêng biệt lắm em. Vâng, chị có thể nói cho em các cái mức giá của các cái món ở đây mà chị bán không? Chị bán lúc trước ấy, bát bún lòng thì là 35.000. Vâng. Nhưng mà bây giờ giá cả nó cao hơn ấy, thì chị bán bắt đầu mới lên là 40.000. Còn các món khác thì sao chị? Các món khác thì là nói chung thì cũng vẫn thế thôi. Vâng, thưa quý vị và các bạn, sau khi mà đã trò chuyện với cả cô chủ rồi thì bây giờ mình lên đây mình gọi một suất bún lòng để chúng ta cùng ăn thử xem như thế nào. Ngoài ra thì ở đây thì món lòng mình cũng gọi một suất 2 người, bởi vì hôm nay thì mình cũng đi 2 người. Một suất 2 người thì có giá là 150.000. Thì giá này thì cũng không rẻ, nhưng mà chúng ta hãy xem cái chất lượng một đĩa lòng 2 người như thế nào nhé. Thì khi mà mình lên đây thì mình cũng tương đối là bất ngờ. Người ta quảng cáo là còn bún lòng nhưng mà thực ra lại có rất là nhiều món khác nhau. Bún lòng này, rồi là lòng này. Ngoài ra ở đây còn có lẩu đó, món sụn gà chiên cũng có luôn, gần như là một nhà hàng ấy. Đấy, nhưng mà chủ yếu là ở đây thì mình được biết đến với món bún lòng. Trà ở đây là mình là miễn phí hay là mình bán đấy chị? Cốc là 5.000. 5.000 một cốc trà. Trà sâm dứa à? Có nghĩa là ở đây là mình chỉ có một loại trà thôi đúng không? Trà sâm dứa. Vâng, em xin. Quán này thì ngày trước là theo như chị chủ nói, với cả cũng nhiều người có chia sẻ với mình là ngày xưa là ở 20 Hai Bà Trưng. Đây là bún lòng đúng không em? Bún lòng này có giá là 40.000 đúng không? Bún lòng là sự kết hợp giữa bún và lòng lợn.
Bún và lòng thì quen, nhưng bún lòng thì quả là lạ vô cùng. Sự kết hợp có phần nghịch lý này lại tạo ra một hương vị rất riêng, kích thích sự tò mò, khám phá của những người yêu ẩm thực Hà Nội. Ngoài ra thì ở đây là có dồi. Dồi đây bên trong nhiều tiết. Ở đây là còn có cả nấm nữa, nấm linh chi, những cái món mà có trong lẩu. Đây là mình gọi thêm một đĩa lòng luộc. Đĩa này thì có giá là 150.000. Hôm nay bữa ăn cũng hơi tốn kém một chút. Chúng ta có rau húng này, đây là mắm tôm này, nước mắm, và đây là có cái nước chấm riêng, mấy quả quất này, ớt tươi. Đây là nguyên bản luôn này, đậm đà thơm, nhiều hương vị tôm. Mắm này thì mình thấy cũng thông thường thôi, bởi vì là khi mà mình nhấm cái mắm tôm này vào rồi mình chuyển sang mắm này thì cảm giác nó hơi bị mặn một chút. Chúng ta thử xem cái nước quất này nó như thế nào. Rất là đậm đà, nó không mặn nhưng mà nó có cảm giác đậm đà của vị chua, vị ngọt là kết hợp với nhau. Nhưng mà cái vị chua thì nó nhiều hơn và nó sực lên cái vị quất rất là thơm. Đây là nước me này. Hương vị me rất là thơm, nó không đậm, không cảm giác đậm đà như nước quất này, nhưng mà nó có rất là nhiều cái vị thơm chua của me, rất là độc đáo. Rất là khác lạ. Thực sự mình không biết nói như thế nào, nhưng mà ăn có cảm giác ngon mồm. Có thể là nó cũng sẽ tùy vào từng khẩu vị của mỗi người thôi. Nếu mà chúng ta thích quất hay là chúng ta thích me thì chúng ta sẽ chấm cả cái đấy. Ở đây nước là chúng ta thấy nó hơi có cái độ sánh đúng không ạ? Cái này thì bên này là có cái độ ngọt nhiều hơn này. Nó như kiểu là cái hương vị của ô mai me ấy. Đó, nó kiểu là như vậy. Vị cay, chua ngọt, và mình có cảm nhận như là nước lẩu ấy, như là lẩu Thái ấy. Nó có cái độ sánh nữa. Trên này thì có hành này. Bây giờ chúng ta sẽ thử từ cái miếng dồi ở đây đi. Ăn về rồi thì mình thấy là nó cũng bình thường thôi, giống như là những cái miếng dồi khác mà mình ăn. Đậu ở đây là rán non này. Đậu rất là mềm, ăn như kiểu là ăn cái miếng tinh đậu ấy. Vỏ bên ngoài thì nó dai, bên trong thì rất là mềm, có cái vị thơm đặc trưng của đậu nữa. Sợi bún ở đây chúng ta thấy là sợi bún rất to này. Mặc dù là to nhưng mà ăn lại mềm, nó không bị cứng, ăn rất là trôi, rất là dễ ăn. Bây giờ mình sẽ ăn miếng tràng này đi. Ăn tràng bao giờ cũng rất là giòn. Khi ăn kết hợp với cả bún thì nó tạo ra một cái cảm giác nó rất là đặc biệt. Mềm mềm, trơn tuột của cái miếng bún này kết hợp với cả cái miếng tràng giòn, ăn tạo ra một cảm giác nó rất là lạ. Ăn kết hợp bún với cả nấm để chúng ta xem nó như thế nào. Khi mà ăn nấm thì nó lại có một cái vị chua riêng, rất là thơm các bạn ạ. Nó không chỉ là cái hương vị nấm đâu, mà bên trong người ta có tẩm ướp hay như thế nào đấy, người ta nấu với cả một cái hương vị nào đấy, nhưng mà ăn nó có cái vị chua, thanh. Giải này, ăn giải thì nó ngậy ngậy, nó hơi có cái cảm giác nó dai dai, ngậy ngậy của miếng giải. Ăn rồi đi. Vị dai dai của cái miếng lòng ở bên ngoài. Bên trong mình cảm nhận được cái vị hương vị miến và một số cái loại nguyên vật liệu khác thì mình không có cảm nhận thấy rõ lắm. Đây là miếng dạ dày này. Dạ dày cũng giòn thơm. Đây là miếng giải này. Ăn giải này thì có cảm giác là nó có thêm cảm giác béo của cái thịt mỡ bên ngoài miếng giải nữa.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, như vậy là mình cũng xin phép dừng video ở đây. Thì đến cái thời điểm này mình thấy video cũng tương đối là dài rồi. Hơn nữa thì mình cũng đã thưởng thức gần như là hết những cái món ở đây rồi. Để bây giờ thì mình với cả một bạn đi cùng thì cũng sẽ ăn hết cái chỗ này. Thì về các bạn mình đánh giá rằng là bún lòng ở đây ăn rất là khác biệt và độc đáo. Đặc biệt là ở đây mình thấy là có những cái khác lạ mới mẻ, đấy là cái nước chấm ở đây này. Cái nước chấm ở đây là nước chấm quất và nước chấm me, rất là thơm. Khi mà chúng ta chấm lòng với hai cái loại nước chấm này thì đúng là tạo ra một hương vị gần như là mình chỉ thấy là ở đây mới có thôi. Còn về đánh giá chung về bún thì mình có một cảm giác rất là ngon miệng. Quý vị và các bạn đừng quên ấn like, đăng ký và chia sẻ video giúp mình đạt 100.000 lượt đăng ký. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Mình ở đây mấy tháng rồi. 10 tháng à? Chắc là nhà mình ở đây à? Gần đây. Thế bạn ăn ở đây thì bạn cảm nhận như thế nào? Vừa ngon, vừa rẻ. Bạn có thể nói cụ thể cho mình chi tiết hơn là cái gì ngon? Lòng bún đậu ở đây vừa ngon vừa tươi. Một tuần ít nhất phải ăn 4-5 lần mà. 4-5 lần cơ à? Thế à? Thường xuyên là ăn món gì? Ăn bún lòng với cả lòng rán. Thế bạn cảm nhận như thế nào về cái món bún lòng đấy? Rất ngon bạn ạ. Mình ăn cảm thấy hợp khẩu vị thì mình cứ ăn thôi. Này bạn nữ này đang làm gì đây?